Làm gì trôi qua trong chớp mắt, đổi lại việc gì cho đôi ta để niềm vui hay nước mắt hả? Anh vẫn nhớ những gì còn đọng lại trong ký ức, anh đều nhớ rất rõ mà đằng khác nữa. Anh vẫn nhớ con đường về nhà em, con đường xưa được quanh co tuy nhỏ hẹp trên dây đi mà không khó, khu ổ gà để xe nhau từ phiên sỏi từ phiên đá. Và anh nhớ 234 tiếng đồng hồ mình cặp kè tại công viên hàng ghế đá, mái tóc ai đen áo ngả xoa nhẹ trên gò má về cơn gió đó. Mình hẹn hò tại nơi đó đó. Có đôi lúc mình chạy nhau, anh vô tình cứ trách móc chọc em hoài để em cười, nhưng bất chợt làm em khóc hả? Như hình ảnh của một người con gái tôi hay cười và hay khóc lúc đồng tiền cả anh sâu hơn khi em cười các chuyên ngại đến hung tại sao những con mình đều dữ. Như kỷ niệm vẫn tràn đầy không gian này vẫn còn đấy, hình bóng ấy vẫn còn đây, như tiếng nói lời than thở vẫn còn nguyên, anh vẫn lưu không hề phai đi một chút xíu, dù là ít hay là nhiều em. Mình còn lợi nhau nhiều lắm em, không thể xa bằng ký ức, chẳng thể xa bằng thời gian, vì ngày ấy con tim này nó đã chết mấy ngàn năm. Yeah.